Bạn đã bao giờ tự hỏi liệu một con người có thể thay đổi định mệnh của chính mình và của người khác chỉ nhờ vào ánh sáng của lòng từ bi? Câu chuyện hôm nay sẽ dẫn bạn vào hành trình kỳ diệu của một linh hồn vừa rời khỏi thế giới người sống. Phải đối mặt với oan gia trái chủ, với những nghiệp chướng chất chồng, nhưng cuối cùng được tái sinh nhờ công đức của Địa Tạng Vương Bồ Tát. Bạn sẽ chứng kiến ánh sáng từ bi đánh thức tâm thức, xua tan bóng tối sâu thẳm nhất. Oán hận, sân si và nỗi đau của đời sống quá khứ được hóa giải một cách kỳ diệu. Một con người từng lạc giữa vô minh, nay tìm thấy ánh sáng và cơ hội sống lại. Hãy bước cùng chúng tôi vào thế giới linh hồn, nơi nghiệp báo và từ bi giao hòa, và cảm nhận sức mạnh kỳ diệu của công đức Địa Tạng. Nếu bạn muốn khám phá toàn bộ hành trình này, đừng quên nhấn đăng ký kênh Bước Chân Nhân Duyên để không bỏ lỡ những câu chuyện Phật Pháp đầy nhân duyên và ánh sáng. Hãy chuẩn bị tâm hồn để mỗi bước chân là một bước gần hơn với giác ngộ. Câu chuyện Người tái sinh nhờ công đức Địa Tạng. Phần 1. Bóng tối của một kiếp người. Gió đêm trườn qua khe cửa hẹp của căn phòng bệnh cũ kỹ, mang theo hơi lạnh như những lưỡi dao nhỏ cắt vào da thịt. Trên chiếc giường sắt đã hoen rỉ, người đàn ông tên Lâm nằm thoi thóp, hơi thở chỉ còn là những đường mảnh đứt đoạn. Đôi mắt hõm sâu, ánh nhìn phảng phất sự sợ hãi bủa vây của kẻ đang đến gần ranh giới sinh tử. Trần nhà màu vàng cháo lòng, gương mặt tái xám, tiếng máy đo nhịp tim giật cục như bước chân của một ai đó đang đi đến cuối hành lang, từng bước, và chờ sẵn ở đó là hư vô. Không ai bên cạnh ông lúc này. Người thân, nếu còn, đã rời bỏ ông từ rất lâu. Cuộc đời ông là một chuỗi những vụ làm ăn lừa lọc, những cơn nóng giận bộc phát, những lần ông đẩy người khác vào khổ đau chỉ để đổi lại chút quyền lợi nhỏ nhoi. Ông chưa từng nghĩ đến hậu quả, cũng chưa bao giờ nghĩ đến chuyện sám hối. Nhưng đêm nay, tất cả đều ùa về. Ngay khi đồng hồ điểm 2 giờ sáng, một cơn lạnh thấu xương chạy dọc sống lưng Lâm. Ông mở mắt, cố quay đầu nhưng cơ thể đã nặng như chì. Bất ngờ, góc phòng tối bừng lên một màu xám đặc quánh, rồi xoáy lại thành hình dạng của một cái bóng dài. Nó không có mặt, chỉ có hai hốc sâu như hai chiếc giếng đen nhìn thẳng vào ông. Lâm muốn la lên, nhưng cổ họng không phát ra được âm thanh nào. Bóng đen thấp giọng, tiếng nói lạnh như đá. Đến giờ rồi. Cả cơ thể ông run bắn. Ông hiểu ngay điều gì đang xảy ra, nghiệp lực của cả một đời đang đến đòi ông trả giá. Trong khoảnh khắc đó, tiếng nhịp tim trên máy chợt kéo dài thành một âm thanh đơn lẻ. Tí bà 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 bà. Ánh đèn bệnh viện mờ dần, không khí đặc quánh, rồi tất cả rơi vào tĩnh lặng. Lâm thấy mình đứng bên cạnh chính cơ thể của mình, thấy các y tá vội vã chạy vào, thấy bác sĩ lắc đầu, nhưng không ai nhìn thấy ông, không ai nghe được tiếng ông gọi. Ông muốn trở lại thân xác, nhưng một lực hút vô hình kéo ông lùi lại, càng lúc càng xa, càng lúc càng lạnh. Rồi, từ bóng tối, hàng loạt bóng hình khác xuất hiện, những gương mặt tái nhợt, mắt trắng dã, thân thể cong vẹo như những chiếc que gãy. Họ bò ra từ nền nhà, từ các ngóc ngách, từ bóng tối đang mở rộng như một cái miệng nuốt trời. Lâm lùi lại, hoảng loạn. Giọng nói đen tối ban nãy lại vang lên. Nghiệp, dẫn đi. Một bàn tay lạnh toát, dài ngoằng như xương khô, chộp lấy vai linh thức của ông. Lâm hét lớn, lần này tiếng hét vang thật, xuyên qua không gian mờ đục như khói. Ông bị kéo đi, trượt trên khoảng không tối như mực. Mọi hình ảnh của đời sống trần gian tan biến. Chỉ còn bóng tối, tiếng gào khóc và những linh hồn méo mó đang bị cuốn theo cùng hướng. Không biết bao lâu, ông nhận ra họ đang trôi đến một vùng mờ đỏ, như nơi lửa than hắt ánh sáng từ xa. Những tiếng la hét khe khẽ, tiếng kim khí va chạm, tiếng gió khô rít từng hồi như tiếng cười của quỷ. Đó là cõi chung ấm nghiêng về nghiệp ác. Khi những bóng đen kéo ông đến gần biên giới của nơi đỏ ngầu đó, đầu ông chợt đau buốt. Một luồng ánh sáng nhức nhối bật lên như một cuốn phim tua nhanh, hình ảnh trong quá khứ ùa về. Ông thấy lại cha mẹ hai bóng người gầy guộc vì đã lao lực nuôi ông, thấy cảnh ông cãi lời họ, bỏ nhà đi, vùi mình vào những cuộc vui vô nghĩa. Ông thấy dáng vợ đôi mắt cô đầy nước khi bị ông đẩy ngã trong một lần nổi giận, thấy đứa con trai 5 tuổi ôm mẹ khóc, nhìn ông đầy hoảng sợ và xa cách. Lâm thở dốc. Ông thấy những người từng bị ông lừa trong làm ăn, người phụ nữ già gầy trơ xương mất hết tiền dành dụm cả đời, một người lao động nghèo treo cổ vì bị ông đẩy vào nợ nần, những lời nguyền rủa, những ánh mắt căm hận.
tất cả như những lưỡi dao dồn dập đâm vào tâm thức ông. Ông quỵ xuống, ôm đầu, gào lên. Đủ rồi, xin đừng bắt tôi xem nữa. Nhưng nghiệp không biết thương xót. Lâm đã gần như bị kéo xuống vùng đỏ. Nhiều linh hồn bên cạnh, ông đã bị những bóng đen quái dị lôi hẳn xuống, tiếng hét của họ bị bóp nghẹt trong ánh lửa mù mịt. Ông hiểu số phận mình sẽ y như họ. Ngay khoảnh khắc đôi tay xương sẩu của một quỷ thần đặt lên đầu ông, thì một tiếng keng vang lên như tiếng cồng từ rất xa, nhưng lại chấn động toàn thân ông. Cả vùng không gian tối sầm rung lên. Ánh lửa đỏ chợt lùi lại, những bóng đen nhao nhao như bị đẩy xa. Bàn tay lạnh giá nắm đầu ông run lên rồi buông ra. Lâm ngẩng lên, hoang mang. Trong hỗn loạn, ông thấy một tia sáng rất nhỏ, nhỏ đến mức có thể biến mất bất cứ lúc nào. Nhưng tia sáng ấy lại xuyên qua mọi tầng bóng tối, chiếu thẳng vào nơi ông đang bị giam cầm. Chỉ một tia sáng mà toàn bộ bóng tối xung quanh như bị đục thủng. Lâm run giọng. Ai đang gọi tôi? Không ai trả lời. Nhưng ông cảm nhận được sự ấm áp rất nhẹ, giống như hơi thở của mẹ khi ôm ông lúc ông còn nhỏ. Một suy nghĩ mơ hồ trồi lên từ sâu trong tâm trí của Lâm. Ngoại từng kể về một vị Bồ Tát tên là Địa Tạng. Hình ảnh người bà hiền hậu hiện về dáng người quỳ trước bàn thờ tre, đôi môi khẽ niệm. Nam mô Địa Tạng Phương Bồ Tát. Khi còn nhỏ, Lâm từng nghe, từng hỏi, từng cười, nhưng chưa bao giờ thật sự tin. Thế nhưng giờ đây, giữa đáy vực của nghiệp lực, nơi mọi hy vọng đều tắt lịm, thì tiếng niệm đó lại trở thành duy nhất trong tâm trí ông. Không ai dạy ông lúc này, không ai bảo ông niệm, nhưng trong tuyệt vọng, tâm ông bỗng bật lên một tiếng thì thầm. Nam mô Địa Tạng Phương Bồ Tát. Tiếng niệm yếu ớt, vụn vỡ, nhưng vừa đủ để làm rung chuyển cảnh giới. Tia sáng nhỏ bé, ban nãy bỗng bùng lên mạnh hơn một chút. Lũ quỷ thần gầm lên, lùi lại như bị bỏng. Một số bóng đen tan biến như khói. Lâm thấy ánh sáng nở ra, từng lớp, như ngọn đèn trong căn phòng bị khóa kín cả nghìn năm nay. Ông sụp xuống, nước mắt tuôn ra lần đầu tiên trong đời ông khóc vì ăn năn. Nếu có ai đang nghe tôi, xin hãy cho tôi một cơ hội, tôi sai rồi, tôi đã làm khổ quá nhiều người rồi. Ánh sáng đáp lại bằng một nhịp rung nhẹ, như một cái chạm đầy từ bi. Không gian rung lên mạnh, một luồng sáng trắng pha vàng chiếu xuyên qua tầng mây nghiệp chướng, vén toàn bộ bóng đen sang hai bên như bức màn bị kéo mạnh. Lâm nhào mắt, cố nhìn. Giữa luồng sáng, một bóng người hiện ra dáng cao, khoác áo cà sa màu đất, tay trái cầm viên minh châu sáng như mặt trời thu nhỏ, tay phải cầm thiền trượng 6 vòng vàng đang kêu len keng. Không phải ánh sáng chói lóa hay quyền năng dữ dội, mà là một sự bình an đến tuyệt đối, khiến cả cõi trung ấm như ngừng thở. Ngay khi ngài chạm chân xuống mặt đất tối tăm của cõi nghiệp báo, toàn bộ bóng tối bị đẩy lùi hàng nghìn trượng. Tất cả quỷ thần đồng loạt cúi xuống, run rẩy. Một luồng gió ấm từ nơi ngài đứng lan tỏa khắp nơi, xoáy qua linh thức của Lâm, chạm vào những vết thương mà nghiệp đã xé nát. Lâm không còn đứng nổi. Ông quỳ xuống, nhưng đôi chân vô lực khiến ông sụp mặt xuống nền đất. Ông run rẩy thốt lên. Ngài là Địa Tạng Phương Bồ Tát. Không có tiếng trả lời. Nhưng lòng ông biết. Ngài nhìn ông bằng ánh mắt không giận, không trách, không thương hại, chỉ thuần là từ bi sâu đến mức khiến tâm ông như bị nước ấm rửa sạch. Bồ Tát đưa viên minh châu lên, ánh sáng phủ xuống người Lâm. Toàn thân ông run mạnh, những hình ảnh xấu ác trong ký ức vỡ ra như tro bụi, những dây trói vô hình của quỷ thần đứt tung, những lưỡi dao ký ức đẫm máu trong tâm thức ông rơi rụng dần. Ông khóc nức. Tôi không đáng được cứu, tôi nhiều tội lắm. Lần này, Bồ Tát nhẹ lắc đầu. Một luồng âm thanh trầm hùng như từ sâu trong đất vọng lên. Tội nặng hay nhẹ không nằm trong số lượng mà nằm ở tâm biết quay đầu. Những lời ấy xuyên thẳng vào tâm ông như ánh mặt trời xuyên băng giá. Một cơn gió vàng nhẹ thổi quanh ông. Những linh hồn đang bị bóng đen nuốt chửng cũng được tia sáng của Minh Châu soi qua, làm họ thoát khỏi bàn tay quỷ thần trong chốc lát. Lâm cảm thấy cơ thể mình nhẹ hơn. Bầu trời, nơi ông đứng chuyển từ màu đỏ sang màu vàng nhạt. Bồ Tát đưa thiền trượng lên, gõ nhẹ xuống mặt đất. Keng. Âm thanh ấy vang xa hàng vạn dặm trong cõi trung ấm. Bóng tối co lại.
Lửa nghiệp lùi xuống. Những quỷ thần rít lên rồi chạy toán loạn như đàn thú bị gió thổi bay. Lâm thấy mình được nâng lên, dù Bồ Tát không hề chạm vào ông. Ông thì thầm giọng run rẩy. Ngài có thể cứu tôi không? Lần này, Bồ Tát đưa mắt nhìn thẳng vào ông, ánh nhìn khiến mọi tội lỗi trong ông như tan thành hư không. Cứu hay không, không ở nơi ta. Ta chỉ soi đường. Còn con chọn bước chân. Lâm sụp xuống khóc như một đứa trẻ. Một cánh cửa vàng xuất hiện phía sau Bồ Tát, mở ra một vùng ánh sáng mềm như hơi thở buổi sáng. Không phải thiên đường, không phải vinh quang, chỉ là một nơi không còn bóng tối. Bồ Tát nói lần này âm thanh rõ ràng như tiếng nói giữa đời. Tôi đây. Con không bị đọa. Nhưng hãy nhớ, cơ hội mới là để trả những điều còn dang dở bằng lòng từ. Lâm ngước lên, nước mắt rơi liên tục. Không còn sự sợ hãi. Chỉ còn biết ơn đến mức cơ thể ông run bần bật. Ông bước vào ánh sáng. Và khi cánh cửa khép lại, ông nghe tiếng Bồ Tát vọng xa. Một niệm thiện nhỏ có thể xoay chuyển cả dòng nghiệp. Bóng tối tan biến. Ông rơi vào một khoảng sáng ấm áp. Nhập. Rất nhẹ. Ông đang tái sinh. Phần 2, tiền thân vào cánh cửa tái sinh. Ánh sáng bao phủ lấy Lâm không còn chói lóa như lúc Bồ Tát xuất hiện cứu ông. Nó mềm, ấm và có mùi hương thoang thoảng như nhang trầm ẩn sâu trong cơn gió. Cảm giác ấy khiến ông không còn biết mình đang trôi, đang rơi hay đang được nâng lên. Chỉ biết rằng bóng tối dần rút khỏi trái tim ông như nước rút khỏi vực sâu. Rồi, từ xa, vang lên một tiếng gọi nhẹ. Hãy nhớ, cơ hội tái sinh không xóa sạch nghiệp. Nó chỉ cho con một lối để chuyển hóa. Giọng nói ấy, Lâm nhận ra, chính là âm thanh của Địa Tạng Vương. Nhưng vừa khi ông định đáp, âm thanh đó tan thành gió. Ánh sáng dịu xuống. Trước mắt ông, một dòng nước hiện ra trong đến mức nhìn thấy từng hạt ánh sáng như những dải lụa trôi bồng bềnh. Dưới chân ông là mặt đất mềm như được kết từ bụi sao. Xung quanh là một không gian mờ ảo, không phải trời, không phải đất, mà giống như một bãi bờ giữa vô số thế giới, nơi các linh hồn trước khi tái sinh chờ nhận lấy hành trình mới. Lâm thở nhẹ. Khoảnh khắc này giống như ông đang được giữ lại trong vòng tay dịu dàng của một ai đó, người mà cả đời ông chưa từng biết cảm giác ấy. Một vị thần nhỏ, dáng như một đứa bé 5 tuổi, nhưng ánh mắt lại sâu như người đã sống qua vạn kiếp, đứng bên bờ suối. Gương mặt thần này không hề lạ lẫm với những linh hồn chuyển kiếp, đó là đồng tử thủ hộ, vị thần giữ dòng suối ký ức. Thần cất giọng nhẹ như hơi gió. Người được cứu khỏi nghiệp đỏ. Nhưng để tái sinh, phải nhìn lại mình thêm một lần nữa. Lâm nuốt khạt. Ta còn phải nhìn lại nữa sao? Ta đã xem cả đời mình rồi. Đồng tử lắc đầu. Những gì ngươi thấy chỉ là phần ngoài. Dòng suối này sẽ cho thấy tận gốc rễ. Nói rồi, thần đưa tay về phía dòng nước. Mặt suối chuyển thành một tấm gương khổng lồ. Không phải gương soi hình dạng, mà là gương soi tâm. Lâm nhìn vào và tim ông chợt siết lại. Trong gương suối, ông thấy một người đàn ông khác, ăn mặc theo kiểu cổ đại, tay cầm roi da, quát tháo nô lệ. Gương mặt đó chính là ông, nhưng trong một thân phận khác, một kiếp sống khác. Rồi hình ảnh thay đổi, ông mặc áo gấm, ăn chơi, hưởng lạc, bỏ mặc cha mẹ già yếu một đời khác nữa. Lại thay đổi, ông đứng giữa chiến trường, mắt đầy phẫn nộ, tay giơ kiếm chém vào một người đang cầu xin tha thứ. Thay nữa, ông là một thương nhân, lừa đảo, trộm đoạt tài sản của người nghèo. Tất cả đều là ông, nhưng là những phiên bản của ông trong vô số kiếp trước. Lâm buồn rộn. Ta đã sống bao nhiêu đời như vậy? Đồng tử đáp. Không ai chỉ tội ác mới sinh vào cảnh khổ. Nhưng tâm người nhiều đời không biết dừng lại. Kiếp này chỉ là kết quả chín mùi của những kiếp trước. Lâm cúi đầu giọng nghẹn lại. Vậy ta có còn cơ hội để làm khác không? Đồng tử nhìn ông thật lâu rồi gật nhẹ. Cập. Bởi vì ngươi đã biết cúi đầu khi đáng lẽ đã bị đọa. Dòng suối chuyển thành hình ảnh của một căn phòng nhỏ, ánh sáng mờ. Một bà lão nằm run rẩy trong một đêm mưa lớn. Đó là thời trẻ của Lâm. Dù lúc ấy ông nhiều sân hận, ích kỷ, nhưng một lần duy nhất trong đời,
ông đã đưa bà lão kia vào mái hiên nhà cho tránh mưa. Chỉ một hành động nhỏ, một khoảnh khắc duy nhất. Lâm nhìn kỹ hơn, bà lão ấy chính là người đã từng bị ông lừa mất tiền. Ông không biết điều đó lúc giúp bà. Đồng tử nói, ngươi tưởng rằng mọi nghiệp đều nặng. Nhưng công đức vi tế, một ý niệm thiện có sức xoay chuyển nghiệp chướng ở khoảnh khắc cuối cùng. Lâm ngỡ ngàng. Chỉ một hành động nhỏ đó đã cứu ta sao? Không chỉ thế, đồng tử nhẹ nhàng. Khi ở cõi người, bà ngoại ngươi từng niệm danh hiệu Địa Tạng cho ngươi mỗi đêm. Đời này ngươi không tu, nhưng được hưởng phước từ những lời nguyện của bà. Ánh mắt Lâm đỏ hoe. Ông thấy hình ảnh người ngoại già ngồi trước bàn thờ, khẽ khàng chắp tay. Mong cho thằng Lâm, sau này nếu nó lạc lối xin Bồ Tát dẫn nó trở về. Ông không biết. Ông không nhớ. Nhưng những lời nguyện ấy, như dòng nước ngầm, đã chảy theo ông qua cả một đời tội lỗi. Dòng suối bỗng tối lại. Giọng đồng tử trầm xuống. Lầm người không bị đọa, nhưng nghiệp vẫn còn nguyên. Lâm siết hai tay. Vậy ta phải làm sao? Người sẽ tái sinh vào một nơi đủ khổ để trả, nhưng cũng đủ lành để chuyển. Đồng tử đưa tay, một tấm bản đồ ánh sáng mở ra trước mặt ông. Nó không phải bản đồ địa lý của thế gian, mà là bản đồ nhân duyên. Trong đó, những sợi chỉ trắng nối ông với một gia đình nghèo nhưng hiền hậu. Những sợi chỉ đỏ nối ông với những người ông từng gây hại trong đời trước, họ sẽ xuất hiện trong kiếp sau của ông để ông trả nợ. Và một sợi chỉ vàng nối ông với bàn tay cầm Minh Châu của Bồ Tát. Đồng tử nói, nhân duyên của ngươi đã sắp xếp. Kiếp tới, con của ngươi sẽ chính là người ngươi từng hại trước đây. Lâm rùng mình. Ta phải trả nợ bằng cách làm cha của người đó sao? Đúng vậy. Đồng tử mỉm cười buồn. Đó là cách nghiệp vận hành một cách từ bi nhất. Xa xa, một khoảng sáng giống như mặt trời lúc bình minh bắt đầu mở rộng. Từ đó, tiếng ru khe khẽ vang lên, tiếng ru mà chỉ linh hồn sắp tái sinh mới nghe thấy. Đồng tử chỉ về hướng ấy. Đó là cửa thay tạng. Khi bước vào, người sẽ quên tất cả. Chỉ còn giữ lại chút nhân duyên rất mỏng. Lâm hít sâu, tim ông run lên. Ta có thể không đi được không? Ta sợ ta lại gây sai lầm. Đồng tử đến gần đặt tay lên vai ông. Người sẽ sai, chắc chắn. Không ai hoàn hảo khi còn trong thân người. Nhưng điều khác biệt là trong tim người, từ nay sẽ có một ánh sáng rất nhỏ. Ánh sáng mà Địa Tạng đã gieo vào ngươi. Lâm nhìn vào dòng suối lần cuối. Những hình ảnh tội lỗi tan dần, chỉ còn lại tiếng niệm mơ hồ của bà ngoại. Nam mô Địa Tạng Phương Bồ Tát. Nam mô Địa Tạng Phương Bồ Tát. Ánh sáng gọi ông. Nhẹ. Rất nhẹ. Trước khi bước đến gần cánh cửa tái sinh, không gian chợt rung lên. Gió ấm thổi mạnh, ánh sáng lớn từ phía sau Lâm chiếu đến. Ông quay lại và thấy ngài. Địa Tạng Vương đang đứng đó, áo cà sa lay nhẹ theo gió. Viên Minh Châu trong tay ngài sáng lên như mặt trăng trong đêm mùa thu. Mắt ngài nhìn Lâm, không trách cứ, không ép buộc, chỉ là sự bao dung vô lượng. Lâm quỳ sụp xuống, nước mắt trào ra. Bồ Tát, con không biết con có xứng với cơ hội này không? Ngài bước đến gần, đặt thiền trượng trước mặt ông. Khi tiếng kim vòng kêu khẽ, ánh sáng lan tỏa như sóng. Giọng ngài vang lên nhẹ, nhưng làm rung động cả cõi trung ấm. Không có ai xứng hay không xứng. Chỉ có người chịu quay đầu và người không. Lâm cúi đầu lắng nghe từng chữ. Hãy nhớ, kiếp tới, con sẽ gặp lại những người từng hại con. Đừng phản kháng. Đó là nợ. Trả nợ bằng lòng từ thì nghiệp sẽ dừng. Rồi sẽ có một ngày, con đi ngang một mái chùa cũ. Tiếng chuông sẽ làm con dừng lại. Đó là nhân duyên con gặp lại ta. Hãy nghe tiếng gọi ấy. Lâm không nói được gì, chỉ biết khóc, run rẩy trong cảm giác được bảo hộ. Địa Tạng giơ thiền trượng lên, ánh sáng từ Minh Châu rọi xuống người ông. Ngài phẩy tay, và một luồng ánh sáng vàng bao bọc lấy linh thức của Lâm. Đây, hãy sống lại một đời mới.
mọi thứ xoay vòng. Ánh sáng trở nên rực rỡ, rồi đột ngột thu lại thành một đường hẹp. Gió biến mất, không gian biến mất. Lâm thấy mình bị kéo vào một đường ống đặc quánh ánh sáng như một đường hầm dài vô tận. Ông muốn mở mắt nhưng không thể. Ông muốn hét lên nhưng không có tiếng. Tất cả cô lại. Rồi. Ông rơi vào một nơi ẩm, chật hẹp nơi mọi âm thanh chỉ là tiếng nhịp đập mờ xa, nơi ánh sáng chỉ còn là vệt đỏ lờ mờ. Thân ông trở nên nhỏ xíu. Tay chân ông mềm như đất sét. Ý thức ông mờ dần, như bị xóa đi từng lớp. Nhưng trong khoảnh khắc cuối cùng trước khi trí nhớ bị phong kín, ông nghe một tiếng thì thầm quen thuộc. Khi còn khóc tiếng đầu tiên, nở cũ sẽ đến. Nhưng ánh sáng ta đã gieo sẽ chở mình khi con biết yêu thương. Tiếng nói ấy tàn biến. Bầu trời ký ức khép lại. Và rồi. Quê. Một đứa trẻ vừa mới chào đời, đỏ hòn nhăn nheo, yếu ớt. Người mẹ trẻ mệt mỏi nhưng nở nụ cười hiền. Con trai của mẹ chào con đến với cuộc đời. Cha nó đứng cạnh một người đàn ông gầy gò, hiền lành, lau nước mắt. Không ai biết đứa trẻ ấy từng suýt bị đọa vào nơi tối tăm nhất của nghiệp báo. Không ai biết trong trái tim bé nhỏ ấy đang ẩn một lời nguyện từ ngàn kiếp. Chỉ có một điều chắc chắn. Nghiệp cũ đã bắt đầu chuyển động. Và ánh sáng của địa tạng đã kịp cắm rễ trong tâm nó, dù nó chưa biết nói, chưa biết cười, chưa biết rằng trên đời này có một vị Bồ Tát từng cứu nó khỏi vực sâu. Phần 3 cánh cửa thứ nhất của Chung Ấm. Bình không còn biết thời gian đã trôi qua bao lâu nữa. Trong trạng thái lơ lửng kỳ lạ giữa bóng tối và ánh sáng ấy, anh cảm nhận rõ từng nhịp rung của linh hồn mình như tiếng vọng từ một nơi rất xa. Không còn thân xác, nhưng anh vẫn có cảm giác như đang thở, dù không biết bằng cách nào. Lúc ấy, mặt đất dưới chân anh nếu có thể gọi là mặt đất rung chuyển nhẹ. Từ bóng tối mênh mang, một dải sáng dài như lụa bắt đầu bung ra, uốn cong giữa khoảng không vô tận. Từng đốm vàng lấp lánh từ nó rơi xuống giống những hạt bụi thần bí. Bình nhìn thấy một con đường. Một con đường ánh sáng. Nó không rộng, chỉ như một lối nhỏ bằng đá, nhưng sáng rực lên giữa bóng tối sâu thẳm như mặt gương phản chiếu mặt trời. Hai bên là màn sương xám chuyển động liên tục, lúc như những ngón tay, lúc như gương mặt người đang thì thầm bằng một thứ âm thanh khó hiểu. Bình biết, theo cách nào đó, rằng anh phải đi trên con đường ấy. Anh bước lên một cách do dự, vì dù linh hồn không có trọng lượng, anh vẫn cảm thấy sợ. Sợ cái gì, anh không rõ, chỉ biết sợ và cô độc. Khi vừa đặt bước đầu tiên, một tiếng ồm vang lên phía sau như cả thế giới bị đóng lại. Bình giật mình quay đầu phía sau con đường, bóng tối lại khóa kín, như một cánh cửa đã khép. Không quay lại được nữa, Bình tự nhủ. Anh nuốt xuống thứ gì đó không tồn tại trong cổ họng và bước tiếp. Đi được một quãng không rõ dài bao lâu, Bình bắt đầu nghe thấy tiếng gió, nhưng không phải gió theo nghĩa bình thường. Đó là tiếng gió, có tiếng nói, giống như những người nào đó đang thốt lên rất nhiều câu nói cùng một lúc. Đừng bỏ con. Tại sao lại như vậy? Anh ơi, hãy về nhà đi. Con xin lỗi vì con chưa kịp nói. Những tiếng nói mơ hồ ấy làm Bình lạnh sống lưng. Anh nhớ ra, đó là tiếng người sống, tiếng khóc của gia đình ở cõi thế đang khóc thương anh. Nhưng xen giữa tiếng khóc đó, Bình nghe thêm cả những giọng khác, những giọng không phải của người. Giọng khàn đặc. Giọng nghiến răng. Giọng ai đó đầy tức giận. Giọng của những thứ anh chưa từng đối mặt. Người nợ ta. Ta đòi lại máu của ta. 3 năm trước, người gây hại ta. Không đi đâu được. Ta chờ ngươi ở đây. Những lời đó khiến Bình lạnh toát. Anh tưởng tượng như hàng trăm bàn tay đen xì đang thò ra từ màn sương xám hai bên con đường ánh sáng và muốn kéo anh xuống. Bình lùi lại run rẩy. Ai đó? Tiếng nói càng lúc càng rõ. Đừng tưởng chết là xong. Cửa đầu tiên chưa qua được đâu. Chưa tu nghiệp, chưa sám hối, người nghĩ đi dễ vậy sao? Bình thét lên. Tôi không có hại ai, tôi không làm gì hết. Màn sương hai bên như dày đặc hơn và hàng loạt khuôn mặt méo mó bung ra, áp sát Bình.
khuôn mặt nào cũng nhòe nhoẹt, nhưng đôi mắt thì cực kỳ sắc lạnh. Mỗi gương mặt là một ký ức Bình đã quên hoặc cố tình lờ đi từ nhiều năm trước. Một giọng nói rít lên. Người gọi bố đẻ ta là thằng già rồi xô ông ấy ngã trong bữa rượu năm đó. Ông ấy nằm liệt giường 6 tháng. Người tưởng không có nghiệp sao? Bình lắp bắp. Tôi lúc đó say, tôi không nhớ. Một tiếng khác. Người nợ tiền ta, rồi chửi rủa ta trước mặt bạn bè. Ta uất mà không dám nói. Người nghĩ lời nói độc hại không thành nghiệp sao? Cả không gian rung lên và khuôn mặt ấy lao đến sát, khiến Bình lùi giật về sau. Tiếng thứ ba yếu ớt hơn nhưng run rẩy. Anh quát vào mặt tôi, làm tôi khóc cả đêm. Tại sao anh không một lần xin lỗi? Bình giật mình. Giọng đó là của một cô gái. Cô gái anh từng yêu nhưng đã làm tổn thương sâu sắc rồi im lặng rời bỏ. Anh không ngờ. Ngay lúc đó, con đường ánh sáng dưới chân Bình rạn ra như vết nứt thủy tinh. Một tiếng vang dội như sấm. Đây là cánh cửa thứ nhất, cửa nghiệp nhẹ. Ai không thành thật, không qua. Bình nhìn xung quanh, hoảng loạn. Tôi phải làm gì? Giọng nói lớn ấy lại vang lên. Sám hối. Cả không gian im bặt. Những gương mặt bao quanh chờ đợi. Bình đứng giữa con đường, cảm thấy cả linh hồn như đang bị bóc trần. Anh muốn bỏ chạy, anh muốn lờ đi, anh muốn chối. Nhưng rồi anh nhớ lại khoảnh khắc cha mẹ khóc bên giường bệnh của mình. Anh nhớ cái cảm giác nhìn xuống thân xác lạnh ngắt của mình. Anh nhớ ánh sáng vàng trên tay, người phụ nữ khi tụng kinh Địa Tạng trước mặt anh. Anh rất nhớ bàn tay vỗ đầu anh đầy thương xót của vị sa di, nhỏ tuổi trong chùa khi anh còn sống. Một cơn gió nhẹ thổi qua. Lần đầu tiên Bình khuỵu xuống. Anh chắp hai tay, run rẩy, nói bằng giọng như vỡ ra từng chút. Tôi xin lỗi. Tôi đã sai. Tôi đã gây tổn thương cho mọi người bằng sự nóng nảy, kiêu ngạo, ích kỷ của mình. Tôi không nhớ hết, nhưng xin cho tôi được sám hối. Tôi chấp nhận hậu quả của nghiệp mình. Chỉ xin cho tôi một cơ hội sửa đổi. Những gương mặt quanh anh lặng đi từng gương một, mặt ai cũng mờ dần, rồi tan vào trong sương. Và khi khuôn mặt cuối cùng biến mất, con đường ánh sáng ghép lại, những vết nứt biến mất hoàn toàn. Một tiếng vang rền. Người đã thành thật. Cánh cửa thứ nhất mở. Phía trước Bình, con đường kéo dài ra, và ở cuối con đường xuất hiện một bóng người. Lần đầu tiên kể từ khi chết, Bình không thấy sợ. Anh thấy hy vọng. Khi bước lại gần hơn, bóng người đó rõ dần. Một thân hình khoác áo cà sa đỏ nâu, đứng rất yên, lưng thẳng, dáng uy nghi mà vẫn từ bi. Một vòng hào quang nhẹ màu đồng bao quanh. Bình tưởng mình nhìn nhầm. Đó là bậc Bồ Tát quen thuộc từ những lần anh thấy hình tượng trong chùa. Nhưng không giống tranh vẽ. Không phải ở dạng thần thánh siêu việt, mà là một dáng người bình thường, hiền hòa, ánh mắt ấm như mặt trời. Bình bật thành tiếng, trong nỗi kinh ngạc và kính sợ. Địa Tạng Phương Bồ Tát. Bồ Tát không nói ngay. Ngài chỉ nhìn anh. Ánh mắt ấy chứa cả đại dương của sự thấu hiểu. Cuối cùng Ngài nhẹ giọng. Con đã bước qua cửa đầu tiên. Nhưng con đường phía trước còn xa. Con muốn tái sinh, nhưng tái sinh không dành cho những người chỉ biết cầu mà không biết sửa. Giọng Ngài trầm. Vâng, rất xa. Nhưng cũng rất gần. Bình nuốt khàn. Xin chỉ cho con sẽ làm theo. Bồ Tát nhìn thẳng vào anh. Con sẽ phải đối mặt với cánh cửa thứ hai. Cửa của chính mình. Cửa này không phải ai cũng qua được. Bình run lên. Con sẽ cố. Bồ Tát gật đầu rồi giơ tay phải. Ngay lập tức, không gian trước mặt Bình xoắn lại như một vòng xoáy ánh sáng khổng lồ. Từ vòng xoáy ấy, cảnh vật hiện ra, nhà của Bình, gia đình anh, những kỷ niệm đã bị anh chôn sâu và cả những sự thật mà anh suốt đời né tránh. Bồ Tát nói. Hãy bước vào. Cửa thứ hai chờ con. Bình hít sâu dù linh hồn không có phổi. Rồi anh bước vào vùng xoáy sáng. Và ngay khoảnh khắc ấy, một trận bão ký ức nổ tung.
anh bị kéo vào quá khứ của chính mình. Cánh cửa thứ hai đã mở. Phần 4 cánh cửa thứ hai, hồn cảnh, đối diện chính mình. Gió xoáy quanh Bình như một cơn bão chói sáng. Anh không còn phân biệt đâu là trên, đâu là dưới. Những mảnh ký ức vỡ vụn bay quanh anh như những mảnh phim bị cắt rời, tiếng cãi nhau, tiếng đóng cửa, tiếng chửi rủa, tiếng bật khóc, tất cả hòa vào nhau thành một âm thanh đầy hỗn loạn. Rồi đột ngột mọi thứ đứng yên. Bình mở mắt. Trước mặt anh là một cánh đồng cỏ rộng, mênh mông đến vô tận. Mặt trời hoàng hôn đỏ rực phủ một lớp màu lửa lên cả khung trời. Gió thổi nhẹ nhẹ nhưng không làm anh bình yên. Có một cảm giác lạ như nơi này không hề tồn tại trong thế giới người sống. Bình nhận ra anh đang đứng trong hồn cảnh của chính mình, thế giới do nghiệp và tâm anh tạo ra. Bất chợt, phía xa xuất hiện một bóng người. Ban đầu chỉ là một chấm đen nhỏ. Rồi lớn dần. Lớn dần. Và khi bóng người đến gần, Bình chết lặng. Đó là chính anh. Nhưng không phải anh bây giờ. Là anh của những năm 20 tuổi ngạo mạn, nổi nóng, ánh mắt lúc nào cũng hằn lên vẻ bất cần đời, miệng lúc nào cũng sẵn sàng buông lời xúc phạm bất cứ ai khiến anh khó chịu. Bản thể kia nhìn Bình với nụ cười đầy mỉa mai. Tao đợi mày lâu lắm rồi. Bình lùi lại. Mày là ai? Bản thể kia bật cười. Tao là mày, nhưng là cái phần mà mày chôn giấu. Tao là tất cả cơn giận của mày, là lời mày chưa bao giờ nói xin lỗi, là những lần mày bỏ mặc người khác khóc mà quay lưng. Tao là nghiệp tâm của mày. Hắn tiến đến. Bình cảm thấy hơi lạnh tỏa ra dù nơi đây là linh giới. Cánh cửa thứ hai là vậy, hắn nói không phải đối mặt với ai khác, mà là đối mặt với chính người mà mày từng trốn. Bình siết tay. Tôi không muốn đánh nhau với mày. Hắn phá lên cười. Không cần mày muốn, đây là luật. Cả cánh đồng bắt đầu rung chuyển, mặt đất nứt ra thành những đường dài, ánh sáng đỏ từ dưới lòng đất trồi lên như những mạch dung nham. Gió nổi lên dữ dội, bầu trời chuyển tối, mây xoắn lại thành những vệt đen. Bản ngã của Bình, cái phần nghiệp tâm đứng giữa cơn bão ấy, tay nắm chặt lại. Mày muốn tái sinh à? Hắn gần giọng. Muốn bước qua cửa của chính mình à? Vậy thì phải thắng tao. Bình lắc đầu. Tôi không muốn đánh nhau, tôi muốn sửa. Sửa? Bản ngã bật cười một cách khinh bỉ. Mày sám hối nửa câu đã nghĩ mình được giải nghiệp. Quá dễ dàng. Hãy xem tao nhớ gì mà mày quên. Hắn giơ tay. Không gian rung mạnh. Một màn hình khổng lồ bằng ánh sáng xuất hiện giữa bầu trời như một rạp chiếu phim của linh hồn. Và từng ký ức bạo lực của Bình hiện ra. Như những mũi dao đâm vào ngực. Hồi ức 1, ngày mẹ khóc. Bình khoảng 16 tuổi, đứng trước cửa nhà. Mẹ anh níu tay, giọng run. Con đừng bỏ học nữa, mẹ xin con. Cậu thanh niên Bình hất tay, mẹ ra mạnh đến mức bà suýt ngã. Cái cảnh ấy, bây giờ nhìn lại, khiến Bình thấy tim đau thắt. Vân ngã nói. Mày thấy chưa, lúc đó tao nhớ rõ, còn mày thì quên để sống cho dễ. Hồi ức 2, người bạn bị nhục mạ. Bình 24 tuổi. Trong bữa nhậu, bạn thân nhờ anh giúp đỡ chuyện tiền nong. Bình say, nổi nóng, đứng dậy chửi bạn trước mặt mọi người, gọi là vô dụng, ký sinh. Bạn anh đứng im mắt đỏ hoe. Bạn ngã nghiến răng. Mày làm người ta tổn thương sâu đến vậy, nhưng mày chưa từng xin lỗi. Hồi ức 3, tình yêu bỏ ngỏ. Một cô gái nhỏ nhắn khóc dưới mưa, ôm ngực. Tại sao anh không nói lời nào? Còn Bình thì quay lưng, lạnh lùng bỏ đi. Khoảnh khắc ấy như một nhát dao lạnh xuyên vào linh hồn anh. Mỗi ký ức hiện lên, gió càng mạnh, đất càng nứt. Bình quỳ xuống, không chịu nổi sức nặng của chính bản thân mình. Bản ngã bước tới, nói nhỏ nhưng đầy độc lực. Mày không thắng được tao. Mày chưa từng dám nhìn vào chính mình, mày sợ. Bình run rẩy. Tôi biết tôi đã sai. Nói vậy AI chả nói được. Bản ngã thét lên. Nhưng mày có dám chịu trách nhiệm không? Có dám nhìn thẳng vào ký ức không? Có dám nói ra điều mà mày chưa bao giờ đủ can đảm không? Bình thở mạnh, nhìn thẳng vào bản thể đen tối đó. Anh nói,
từng chữ một. Tôi xin lỗi. Xin lỗi mẹ. Xin lỗi những người tôi làm tổn thương. Xin lỗi chính bản thân tôi vì đã sống cẩu thả. Và tôi tha thứ cho chính mình. Cả không gian lặng đi. Gió ngừng. Mặt đất ngừng nứt. Bảng ký ức trên trời vụt tắt. Bản Ngã đứng lặng, đôi mắt mở to như không tin. Mày tha thứ cho chính mày. Bình gật đầu mắt sưng. Vì nếu không tự tha thứ, tôi sẽ mãi là mày. Tôi muốn thay đổi. Không phải để trốn nghiệp, mà để tạo nghiệp mới. Tốt hơn. Bản Ngã nhìn Bình hồi lâu. Một nụ cười nhẹ vừa cay, vừa chua, vừa tự do xuất hiện trên gương mặt hắn. Cuối cùng mày cũng nói được rồi. Rồi hắn lấy tay búng nhẹ vào trán Bình. Thắng rồi đó. Cả thân hình hắn bắt đầu tan thành những ánh sáng nhỏ li ti, bay lên trời như đàn đom đóm. Trước khi tan hẳn, hắn nói: Tao đi đây, phần còn lại của đời, tùy mày. Và hắn biến mất hoàn toàn. Cánh đồng trở nên sáng rực, mặt đất liền lại, gió lặng, bầu trời chuyển sang xanh thẳm. Một tiếng chuông ngân vang vang xa như từ cõi trời. Rồi trước mặt Bình, từ xa tiến lại một ánh sáng lớn. Ánh sáng ấy mang hình một người. Đó là Địa Tạng Vương Bồ Tát. Ánh mắt ngài dịu như nước. Giọng ngài vang như tiếng đất thở sau cơn mưa. Con đã vượt cánh cửa thứ hai. Ít ai làm được. Vì đối diện người khác thì dễ. Nhưng đối diện chính mình thì khó gấp trăm lần. Ngài giơ tay. Một vòng sáng phủ lên người Bình, ấm đến mức khiến anh bật khóc. Nhưng con còn hai cửa nữa. Và cửa kế tiếp là cửa mà không linh hồn nào muốn bước vào. Bình lau nước mắt. Con sẵn sàng. Địa Tạng nhìn anh thật sâu. Cánh cửa thứ ba, cửa oan thân trái chủ. Ở đó không có sự tha thứ dễ dàng. Không gian trước mặt Bồ Tát mở ra thành một vực tối đen sâu không thấy đáy. Từ vực ấy, hàng trăm ngàn ánh mắt đỏ rực mở ra như vô số chúng sinh đang chờ đòi lại những gì Bình từng mắc nợ. Bình hít một hơi dài. Anh bước lên và rơi vào vực. Phần 5 cánh cửa thứ ba, địa giới oan thân. Bình rơi không điểm dừng. Không phải rơi như một thân thể, mà như một linh hồn bị hút xuống bởi sức nặng của chính nghiệp lực mình. Không gian xung quanh xoắn lại thành những vệt đen dài, chuyển động như những dòng mực sống bám vào người anh. Không có tiếng gió. Không có tiếng thét. Chỉ có tiếng tim anh dù anh chẳng còn tim đập mạnh như chuẩn bị nổ tung. Đột ngột, cú dây dừng lại. Bình chạm đất. Một mặt đất lạnh ngắt như kim loại. Một màu đỏ sậm phủ khắp nơi như ánh sáng cuối hoàng hôn đang hấp thối. Xung quanh là những khối đá khổng lồ đâm xuống như răng của một con thú cổ đại. Không có trời cao. Không có gió. Không có sự sống. Chỉ có những linh hồn lởn phởn. Những bóng đen mờ, thân thể vặn vẹo, đôi mắt đỏ rực, miệng mở to nhưng không tạo ra tiếng, như những hình nhân bị ai đó dừng lại giữa một tiếng thét kéo dài vô tận. Bình đứng giữa không gian ấy, cảm thấy sống lưng mình lạnh như có nước đá chảy thẳng xuống. Một tiếng động vang lên phía sau. Cuối cùng rồi cũng đến. Giọng nói đó không giống người, không hẳn trầm, không hẳn cao, mà như vô số giọng hòa vào nhau, tạo thành tiếng nói của cả một đám đông. Bình quay lại và thấy một linh hồn đặc biệt đứng trước mặt anh. Không như những bóng mờ còn lại, linh hồn này có hình dạng rõ ràng. Một người đàn ông gầy mắt đỏ, gương mặt méo mó vì giận dữ. Người đàn ông đó nhìn Bình với sự căm hận khủng khiếp. Mày cuối cùng cũng bị kéo xuống đây. Bình lùi lại, nhưng linh hồn kia không cho anh có cơ hội. Ta là người đầu tiên mà mày sậm đổ. Bình dững dặc. Tôi không nhớ. Người đàn ông gào lên, tiếng vang dội như hàng trăm tiếng hét chồng vào nhau. Tất nhiên mày không nhớ. Nghiệp đau của người khác không bao giờ nằm trong trí nhớ của kẻ gây ra. Cả không gian rung chuyển. Rồi từ phía xa, hàng loạt bóng đen kéo đến. Không chạy. Không bay.
mà trườn. Trườn như những dòng nước đen, trườn như những xác sống bị vặn xương. Mỗi linh hồn là một mảng ký ức Bình đã bỏ quên, một lời nói anh từng làm tổn thương ai đó, một hành động anh tưởng chẳng ai nhớ. Tất cả đến để đòi. Bình đứng giữa biển người ấy, tay run bần bật. Tôi không cố ý hại ai. Người đàn ông kia gầm lên. Nghiệp không cần mày cố ý. Nghiệp chỉ cần mày đã làm. Từng linh hồn đứng quanh Bình, ánh mắt như lửa, như băng, như lưỡi dao. Linh hồn thứ nhất bước ra. Là một cô gái khoảng 15 tuổi. Khuôn mặt tím tái. Đôi mắt buồn như đáy hồ. Cô nói khẽ, giọng như gió lướt qua. Anh từng chửi em trong nhóm, chỉ vì em trả lời anh chậm. Em đã khóc cả đêm. Bình thở gấp. Lúc đó tôi nóng quá. Người đàn ông phía sau hét. Nóng không phải lý do. Cô gái cúi đầu. Em chỉ chờ một lời xin lỗi, nhưng chưa từng có. Linh hồn thứ hai bỏ ra. Một ông lão, vai gù bước đi chậm chạp. Con xô ta ngã, chỉ vì con muốn bước qua trước. Con nói ta vướng. Ta đau lắm. Nhưng ta không nói gì. Giờ ta chỉ muốn hỏi. Tại sao con không nhìn ta như một con người? Bình nhận lại, quỳ xuống. Con sai rồi, con xin lỗi. Ông lão nhìn anh một lúc lâu. Rồi chậm rãi lùi vào bóng tối, không nói gì thêm. Linh hồn thứ ba xuất hiện. Một người bạn. Người bạn mà Bình đã nhậu chung, rồi trong cơn say mắng nhiếc. Anh ta chỉ nói một câu. Mày nói tao là đồ vô dụng, tao đau hơn mày nghĩ nhiều. Rồi anh ta bước vào màn đen. Những linh hồn khác bắt đầu tiến ra từng người, từng người. Mỗi người nói một đoạn. Ngắn. Nhưng sắc như kìm. Bình nghe, và mỗi lời là một vết dao rạch vào tâm anh. Nhưng anh không trốn. Không chạy. Không cãi. Không tự bào chữa. Anh chỉ đứng đó. Lắng nghe. Khi linh hồn cuối cùng lên tiếng, Bình chỉ còn biết cúi đầu, cả linh thể run rẩy. Tôi xin được nhận hết. Tôi xin lỗi từng người. Tôi nguyện trả nghiệp bằng cách sống tốt hơn, nếu tôi còn cơ hội sống lại. Cả không gian chìm vào im lặng. Đột nhiên, một tiếng chuông trầm vang lên từ sâu thẳm. Tiếng chuông ấy không phải để gọi, mà để giải. Nơi xa, ánh sáng vàng bắt đầu lan ra như mặt trời mọc ở đáy vực. Từ trong ánh sáng đó, Địa Tạng Vương Bồ Tát hiện ra. Chậm rãi. Trang nghiệp. Hào quang từ Ngài tỏa ra, vừa ấm, vừa nặng như có thể làm tan cả núi nghiệp. Ngài bước đến trước mặt Bình. Con đã đi qua điều mà nhiều linh hồn không chịu nổi. Nghe tiếng oán mà không nổi giận. Nghe lời trách mà không trốn chạy. Nghe sự thật mà không chối bỏ. Ngài nhìn ra phía biển linh hồn. Hãy xem họ không còn lao đến con nữa. Vì con đã trả bằng cái thành tâm. Tất cả oan thân trái, chủ những linh hồn từng trườn đến giờ đứng yên, không còn lửa giận trong mắt họ nữa. Một số tan vào ánh sáng, một số đứng lặng như đã thỏa. Bồ Tát đặt tay lên đầu Bình. Con đã vượt cánh cửa thứ ba. Và bây giờ, trước mặt con, là cánh cửa cuối cùng. Cánh cửa định mệnh. Không gian lại rung lên. Một khoảng sáng khổng lồ mở ra. Bên trong là những sợi chỉ ánh sáng đan vào nhau như một tấm lưới vô tận, mỗi sợi chỉ là một đường đời có thể xảy ra. Bình nhìn và hiểu ngay. Cửa cuối cùng sẽ quyết định. Con tái sinh ở đâu? Với nghiệp gì? Và để làm gì? Anh nuốt khan đứng thẳng người. Con sẵn sàng. Bồ Tát gật đầu, đôi mắt Ngài dịu lại. Cánh cửa thứ tư không phải xét nghiệp, mà là xét tâm ý. Con hãy bước vào. Bình hít một hơi thật sâu. Rồi bước vào ánh sáng. Phần 6 lời nguyện ẩn trong hư không. Gió trung ấm thổi ào qua những khe nứt kỳ lạ của không gian, tạo thành những tiếng rền trầm thấp như vọng từ đáy biển. Cảnh giới tối sẫm lại, nhưng lần này không còn phủ kín bởi tuyệt vọng như trước. Ánh sáng từ pháp ấn mà Linh nhận được đang lan ra khắp thân thể, từng tia sáng mỏng như chỉ tơ,
nhưng lại mạnh mẽ đến kỳ lạ, khiến những lớp khí nghiệp đang bổ vây xung quanh run rẩy, lùi lại. Cậu đứng yên giữa trung tâm cơn bão nghiệp lực, cảm nhận rõ ràng hai luồng cảm xúc đang giằng co trong lòng mình. Một là niềm hy vọng vừa nhen lên khi được Bồ Tát trao pháp ấn, hai là nỗi sợ hãi mơ hồ khi biết rằng hành trình phía trước sẽ còn đáng sợ hơn nhiều. Ngươi đã nhận được ánh sáng, nhưng ánh sáng chỉ phát huy khi ngươi thực sự bước vào nghiệp của mình. Tiếng nói của vị hộ pháp vẫn còn vang trong tâm. Linh nắm chặt bàn tay, nơi pháp ấn đang tỏa ánh sáng nhẹ nhẹ. Ai suýt chút nữa đã không còn cơ hội. Cậu nhìn xuống những vệt tro đen vẫn còn lưu lại trên nền hư không? Đó là dấu tích của nghiệp lực vừa bị thiêu rụi bởi ánh vàng từ bi. Mỗi lần cậu nhìn thấy những vệt tro ấy, một cảm giác khó tả lại dâng lên, không phải ghê sợ mà là xót xa. Tất cả từng là những tư tưởng xấu từ chính mình. Linh thầm nghĩ, và cảm giác ấy giúp cậu càng biết ơn cơ hội được cứu. Nhưng sự tạm yên bình ấy không kéo dài lâu. Một khe sáng mỏng như vết nứt ban đầu từ trước, nay mở rộng dần và kéo dài như một cánh cửa đang hé ra. Từ bên trong tỏa ra ánh sáng dịu dịu, mùi hương thanh khiết của trầm lan nhẹ và tiếng chuông ngân xa như từ thuở hồng hoang. Đã đến lúc phải bước tiếp, Linh tự nhủ. Khi cậu tiến lại gần, cảnh giới trước mắt bắt đầu chuyển động như thể đang sống. Vạch sáng mở to ra, rồi hóa thành một hành lang dài được tạo từ ánh sáng, trong suốt như thủy tinh, nhưng bên ngoài hành lang là bóng tối hoàn toàn. Bóng tối ấy không phải bóng đêm bình thường. Nó như chứa đựng vô số hình thù, vô số con mắt vô hình, vô số suy nghĩ đen với đang lởn vởn. Linh hít sâu rồi bước vào. Ngay khi chân cậu chạm nền sáng, cánh cửa sau lưng đóng sầm lại. Không thể quay đầu, cậu thì thầm. Đi được vài trăm bước, Linh cảm thấy có điều gì đó lạ lùng. Không gian tuy sáng, nhưng ánh sáng ấy không chiếu xa được bao nhiêu, giống như bị ai đó cố tình thu lại. Mỗi lần Linh hít thở, cậu cảm giác như hơi lạnh từ phía sau lưng đang áp sát, tiến dần lại gần. Cậu khựng lại. Có ai đó đang đi theo. Linh quay đầu không có gì ngoài quả cầu sáng mơ hồ từ hành lang. Nhưng khi quay lại phía trước, cậu giật mình. Một bóng người đứng đó. Không rõ mặt, không rõ hình thù, chỉ là một vệt đen đậm đặc như khói, nhưng lại có hình dáng giống chính Linh. Người Linh nuốt nước bọt là ai? Bóng đen không nói. Chỉ chậm chậm bước tới. Và điều làm Linh sởn gáy nhất. Mỗi bước chân của bóng đen giống hệt bước chân của cậu như phản chiếu từ nội tâm. Ngay lúc ấy, giọng nói của vị hộ pháp vang lên sâu trong tâm trí. Đó không phải ai khác, đó là nghiệp tâm của chính ngươi. Linh siết tay. Ta phải làm gì? Chỉ có từ bi mới cứu được con khỏi chính bóng tối của con. Bóng đen lao tới, không cho Linh thời gian suy nghĩ thêm. Trong khoảnh khắc bóng đen tung đến, Linh giơ pháp ấn lên theo bản năng. Ánh sáng từ pháp ấn nổ tung thành một quầng sáng hình vòng cung, hất bóng đen lùi lại. Nhưng bóng đen không biến mất, nó chỉ vỡ thành từng mảng nhỏ rồi tụ lại, như nước bị khuấy, nhưng sẽ sớm yên trở lại. Linh lùi vài bước, thở gấp. Nó tái sinh từ chính cảm xúc của mình thật. Bóng đen lao tới lần nữa, lần này mạnh hơn. Linh nghiến răng, nhảy sang một bên, tránh được cú tấn công sát sạt. Khi bóng đen đập vào mặt sàn ánh sáng, cả hành lang rung chuyển như sắp vỡ. Sức mạnh của bóng đen đáng sợ thật sự. Bởi vì nó là tổng hợp của những sân hận, buồn tủi, trách móc và cả nỗi sợ mà Linh từng nuôi trong lòng. Không thể đánh bại nó bằng sức mạnh. Ta phải dùng điều mà Bồ Tát dạy. Linh cố trấn tĩnh. Bóng đen lại bay đến, lần này tốc độ nhanh đến mức gió cắt mạnh vào hai tay Linh. Ánh sáng từ pháp ấn mờ dần không đủ để đỡ đòn nữa. Linh nhắm mắt. Và trong tiếng gió rít, cậu thì thầm. Ta không ghét người. Người chính là ta. Người đau nên ta cũng đau. Trong tích tắc đó điều kỳ lạ xảy ra. Bóng đen không tấn công nữa. Nó khựng lại giữa không trung, như bị một lực vô hình giữ lại. Hình dạng của nó lung lay, méo mó, thoáng như đang do dự. Linh mở mắt, nhìn thẳng vào nó. Ta xin lỗi, vì đã để ngươi tồn tại trong bóng tối quá lâu. Tiếng nứt vỡ vang lên. Bóng đen run mạnh, rồi từ từ tan thành hàng nghìn hạt bụi đen li ti.
Những hạt bụi ấy không biến mất, chúng bay quanh Linh, trở nên nhẹ hơn, sáng hơn, rồi hòa vào thân thể Linh như trở về đúng vị trí của mình. Một luồng ấm áp lan khắp người. Linh hiểu. Từ bi với chính mình là bước đầu của sự giải thoát. Khi bụi đen nhập vào cơ thể Linh, ký ức bắt đầu trở lại những điều cậu đã quên khi vừa rời khỏi cõi người. Trước mắt cậu xuất hiện một không gian mờ ảo như mặt nước. Trong đó, cậu nhìn thấy chính mình ở lúc còn sống, một chàng trai trẻ bị áp lực, tổn thương, bị người bạn thân phản bội, bị gia đình trách móc, bị những kỳ vọng đè nặng đến mức không thở nổi. Cậu thấy mình từng òa khóc một mình trong đêm, rồi dằn vặt, tự trách, tự chì chiết. Tại sao mình không đủ tốt? Tại sao người khác làm tổn thương mình? Tại sao cuộc đời lại bất công như thế? Mỗi câu hỏi như đâm vào tim Linh của hiện tại. Nhưng rồi cảnh thay đổi. Cậu thấy mình ở lúc cuối đời ngã xuống vì tai nạn đột ngột. Thân thể lạnh dần. Đời người kết thúc mà không kịp tha thứ cho ai, cũng chưa từng tha thứ cho chính mình. Linh nhìn cảnh ấy, trong lòng nặng trĩu. Hóa ra nghiệp lực của ta bắt đầu từ sự oán trách chính mình. Cậu chạm nhẹ vào mặt nước, ký ức nó tan như khói. Trước mắt Linh, hành lang ánh sáng mở rộng thêm, sáng hơn, sạch hơn. Cậu biết mình đã vượt qua cửa thứ hai của chung ấm. Khi đang định bước tiếp, một âm thanh mơ hồ vang lên rất nhẹ nhưng rõ ràng như chuông Linh. Ai đó đang gọi tên cậu. Linh. Cậu khựng lại. Giọng nói ấy quen lắm. Giọng của mẹ. Con trai đừng sợ. Hơi thở Linh nghẹn lại. Mẹ có thật ở đây không? Không có câu trả lời. Nhưng cậu nghe rõ tiếng gọi, tiếng khóc nức nhẹ, tiếng thì thầm như đầy thương yêu. Thắp cho con ngọn đèn, con đừng lạc. Linh hiểu. Đó là tiếng tâm của người mẹ đang tụng kinh cầu siêu cho cậu ở cõi người. Một ánh sáng nhỏ nhỏ đến mức như một giọt nước rơi xuống từ hư không và lơ lửng trước mặt Linh. Nó sáng lên dịu dàng như ánh nến người mẹ đang thắp. Linh đùa tay chạm nhẹ. Ánh sáng ấy tan vào tim cậu, làm nội tâm ấm lên kỳ lạ. Con sẽ không để mẹ đau lòng. Con sẽ bước tiếp. Một âm thanh trầm sâu vang lên phía trước, như tiếng đại hồng trung điện Phật. Vâng. Hành lang rung chuyển. Một khối đá khổng lồ bằng ánh sáng từ từ dựng lên, khắc đầy chữ Phạn. Mỗi ký tự sáng rực như lửa nhưng không hề gây bỏng, chỉ khiến người ta cảm thấy kính sợ. Đây là cửa thứ 3. Trên cửa khắc một hàng chữ lớn. Quả báo tự khải nghiệp phải tự nhận. Linh nuốt khàn. Cậu hiểu. Cánh cửa này sẽ đưa cậu đến nơi cậu phải đối mặt trực tiếp với những nghiệp mình gây ra cho người khác trong đời sống trước. Cánh cửa rung nhẹ rồi mở ra. Từ bên trong thổi ra một luồng gió lạnh đến rợn người. Linh hít sâu một hơi. Cậu bước vào. Và ngay lập tức bị ánh sáng trắng nuốt trọn. Phần 7 nghiệp tức hiện hình. Ánh sáng trắng cuốn Linh xuyên qua một khoảng không vô định. Không còn hành lang, không còn bóng tối hay ánh vàng từ bi, chỉ có một màu trắng như sương phủ kín tất cả. Nó không chói, nhưng lại làm tim người ta đập mạnh như đang đối mặt với điều gì đó vô cùng hệ trọng. Linh cảm giác như mình đang rơi, nhưng lại không rơi theo hướng nào cả. Rơi mà như không rơi, bay mà như không bay. Cho đến khi... Vâng. Cậu chạm đất. Đất dưới chân mềm như cát, hơi lạnh lan vào lòng bàn chân. Linh mở mắt. Một vùng đất xám rộng vô tận hiện ra, mờ ảo như tranh thủy mặc bị xóa nhạt. Từng đám sương mù uốn lượn như sinh vật có linh tính. Xa xa, vô số bóng người đang đứng hoặc đúng hơn, lơ lửng trong trạng thái ngây dại, như không biết mình là ai. Đây là đâu? Linh tự hỏi, nhưng không có giọng nói nào đáp lại từ trong tâm, không còn vị hộ pháp, không còn tiếng gió hay tiếng mẹ nữa. Chỉ có sự im lặng tuyệt đối. Linh bước lên một bước, thì mặt đất rung chuyển. Từ trong lớp sương phía trước, một bóng đen khổng lồ trồi lên như núi mọc lên từ biển. Nó không có hình thù nhất định, lúc thì như thú dữ, lúc thì như người, lúc lại như một dòng nước đen uốn lượn. Một tiếng gầm trầm thấp vang lên. Người cuối cùng cũng đến. Linh giật mình. Giọng nói đó không phải giọng quỷ, cũng không phải giọng người. Nó như giọng nói được dệt
bằng hàng triệu tiếng oán khí nhỏ chồng lên nhau. Cậu lùi một bước. Người là gì? Khối bóng đen liên tục thay hình đổi dạng, khi thành bàn tay khổng lồ, khi thành gương mặt, khi lại phân rã thành khói rồi tụ lại. Và cuối cùng, nó cố định thành một hình người mờ ảo với đôi mắt trắng đục. Ta là Nghiệp. Linh nín thở. Nghiệp của ta. Phạch. Bóng đen đáp, giọng trầm vang như sấm. Người đã sống với oán hận, đắng cay, tổn thương, từng mảnh cảm xúc ấy tạo thành ta. Linh nắm chặt tay. Ta đã biết, ta đã thấy ký ức, ta đã hối hận. Khối Nghiệp bật cười, tiếng cười như tiếng kim loại cạo vào đá, khiến không gian rung lên. Hối hận không xóa được ta. Khối Nghiệp nhấc cánh tay khói khổng lồ lên, chỉ thẳng vào Linh. Ngươi phải nhận hậu quả. Một tiếng xẹt như điện nổ vang lên, mặt đất dưới chân Linh tách ra, những đường nứt sáng màu đỏ như dung nham lan rộng. Rồi từ dưới đất trồi lên những phiến đá hình, mặt người chúng không ngừng rên la, khóc lóc, van xin. Mỗi gương mặt là một đau khổ mà Linh từng gây ra hoặc từng khiến người khác tổn thương bằng lời nói, suy nghĩ hay hành động. Linh run người. Ta đã khiến họ đau như thế này sao? Một giọng nói nhẹ vang lên từ hư không, lần này không phải hộ pháp mà như tiếng thì thầm của chính tâm từ bi trong cậu. Không ai là không từng gây ra tổn thương, điều quan trọng là con có đối diện hay không. Khối Nghiệp gầm lên. Người đã trốn chạy khi còn sống. Đến đây, người không thể trốn nữa. Một tấm gương khổng lồ hiện ra. Trong gương là Linh, nhưng không phải Linh hiện tại. Là Linh lúc nổi nóng, lúc vô tâm, lúc tự dằn vặt rồi buông lời tổn thương người khác. Cậu thấy mình từng quát mẹ vì quá mệt mỏi, trách bạn thân vì hiểu lầm, nghi ngờ người yêu cũ và khiến cô ấy tổn thương, dùng lời cay nghiệt với chính bản thân. Mỗi hình ảnh trong gương như một cú đấm vào tim. Linh quỵ xuống. Nếu ta có thể làm lại, ta sẽ không bao giờ để điều đó xảy ra. Khối Nghiệp cười khẩy. Người không có cơ hội làm lại. Người đã chết. Linh ngẩng đầu, đôi mắt sáng lên. Nhưng ta đang trên con đường tái sinh. Nhờ Địa Tạng Phương Bồ Tát, ta vẫn có cơ hội. Khối Nghiệp chấn động như bị đánh vào chỗ hiểm. Khối Nghiệp giơ tay lên. Từ đầu ngón tay khói của nó, vô số dòng chữ đen bay ra, mỗi chữ là một lời tổn thương mà Linh từng nói hoặc từng nghĩ. Những chữ ấy biến hình thành dao kiếm, mũi nhọn, giáo dài. Linh đứng dậy, lòng bàn tay phát ánh sáng vàng của pháp ấn. Những chữ đen lao tới như mưa kiếm. Vờn vụt, vụt. Linh đưa pháp ấn lên đỡ, mỗi lần pháp ấn chạm vào mũi kiếm, ánh sáng nổ tung thành quầng tròn, đẩy vài chữ sang bên. Nhưng số lượng quá nhiều. Một mũi đâm trúng vai cậu. Rồi một mũi khác cắt qua chân. Một mũi nữa xuyên qua ngực, nhưng không làm cậu chết, chỉ khiến Linh đau đớn đến mức muốn ngã quỵ. Đây là cảm giác người khác từng chịu. Khối Nghiệp cười. Cảm nhận đi. Đấy là nỗi đau ngươi từng tạo ra. Linh cắn răng, cả thân người run lên. Đau nhưng ta chấp nhận. Những vết thương không ngừng chảy ánh sáng trắng lạ lùng thay, cậu càng chấp nhận, ánh sáng càng nhiều. Đến khi Linh hét lên. Ta xin lỗi. Sàn đất chấn động. Kiếm chữ dừng lại giữa không trung như bị đóng băng. Ánh sáng từ pháp ấn chiếu lên. Những chữ đen nứt ra rồi vỡ tan. Khối Nghiệp lùi lại một bước. Không thể nào, người yếu thế như vậy, tại sao người không gục? Linh thở mạnh, mồ hôi lẫn máu ánh sáng chảy xuống. Vì ta không chiến đấu để thắng. Ta chiến đấu để chuộc lỗi. Khối Nghiệp tức giận gầm lên. Nó biến thành hình dạng một cô gái không rõ mặt, nhưng Linh biết ngay đó là ai. Người yêu cũ của cậu. Người mà cậu từng làm tổn thương vì sự nghi ngờ mù quáng. Linh. Giọng cô vang lên, yếu ớt, đầy trách móc. Tại sao anh không tin em? Tại sao anh để em khóc một mình? Tim Linh như bị bóp ngạt. Anh xin lỗi, là lỗi của anh, là anh chưa đủ hiểu, chưa đủ tin. Cô gái tiến lại gần, đôi tay vươn ra, nhưng ngón tay dài ra như móng vuốt trắng bệch.
Em đã đau đến mức muốn biến mất. Móng vuốt quất thẳng vào mặt Linh. Chợt, một vết rạch dài hiện lên, ánh sáng trào ra. Linh không né, không đưa tay chắn, không đáp trả. Cậu chỉ nói, giọng run nhưng rõ. Nếu phải nhận đau đớn này để chuộc lại lỗi lầm với em, anh chấp nhận. Khối nghiệp biến thành cô gái lung lay. Anh thật lòng. Thật lòng. Linh đặt tay lên trái tim. Ta xin lỗi, không chỉ cho hôm đó, mà cho mọi nỗi đau khiến ta và người khác phải chịu. Cô gái đứng im. Chậm chậm tan thành xương, trôi về phía Linh như được hóa giải. Khối nghiệp lại run mạnh. Một vệt sáng vàng xuất hiện trên người nó, vệt sáng đầu tiên. Khối nghiệp nhìn vệt sáng trên thân mình, giọng đầy sợ hãi. Không. Không được. Nếu ngươi tha thứ cho chính ngươi, ta sẽ yếu đi. Linh không đùi nữa. Cậu bước lên một bước. So với việc ta bị ngươi trừng phạt, điều đáng sợ hơn là ta chưa từng yêu lấy chính mình. Khối nghiệp run mạnh hơn. Cả trời đất rung chuyển. Ngươi đừng đến gần. Ta là nỗi đau mà ngươi tự tạo. Ta là oán khí ngươi nuôi suốt một đời. Linh vẫn tiến tới. Ta biết. Khối nghiệp hét lên. Ngươi không được xóa ta. Linh dừng lại trước mặt nó rất gần. Ta không xóa người. Ta chỉ không nuôi người nữa. Một vết nứt lớn xuất hiện trên thân nghiệp. Ánh sáng từ pháp ấn tràn vào, lan dọc cơ thể nó. Khối nghiệp gào lên đau đớn. Quần. Còn một nghiệp nữa ngươi chưa đối mặt. Linh nhèo mắt. Nghiệp gì? Khối nghiệp chỉ tay lên trời. Một khe nước trên trời mở ra. Và từ trong đó, một bóng người rơi xuống. Khi bóng người chạm đất, sương mù tan ra. Linh chết lặng. Đó là cha của cậu. Người đàn ông đứng giữa sương mờ, khuôn mặt đầy thất vọng. Ánh mắt ông nhìn Linh như muốn xuyên thấu linh hồn. Khối nghiệp cười khanh khách. Đây là nghiệp sâu nhất của ngươi. Nghiệp ngươi chưa từng dám đối mặt. Linh đứng chết lặng. Bởi vì đúng vậy. Mối quan hệ giữa cậu và cha mình là vết thương sâu nhất mà cậu không bao giờ dám nhìn thẳng. Phần 8 hồi quang từ địa tạng. Gió núi chiều nay thổi hiu hắt qua những tán thông già, tạo thành âm thanh giống tiếng chuông trầm vọng. Trong khoảnh khắc ấy, Minh An vẫn còn đứng trước cửa pháp đường, nơi tôn tượng địa tạng tỏa ánh sáng như ngọn đuốc soi vào tận cùng những vùng tối của tâm thức con người. Nhưng điều kỳ lạ nhất chính là thân thể Minh An bắt đầu tỏa ra một quầng sáng nhạt. Ánh sáng này không rực rỡ như ánh quang của chư Phật, nhưng lại dịu và ấm sâu như một lời an ủi từ bi. Thầy Viên Tịnh nhìn thấy cảnh ấy, đôi mắt thầy ngân ngấn nước không phải vì xúc động đơn thuần, mà vì biết rằng đã có sự chuyển hóa thật sự xảy ra trong nghiệp thức của Minh An. Suốt nhiều ngày sau đó, Minh An vẫn đều đặn tụng kinh địa tạng mỗi tối, nhưng điều làm anh bất ngờ hơn là mọi giác quan trong anh như được đánh thức. Anh bắt đầu nhận ra một cái lá rơi cũng mang hơi thở của vô thường. Một tiếng chó sủa xa cũng có nhịp của nhân quả nhiều đời. Một người bước ngang qua cũng có sợi dây nghiệp ràng buộc nào đó đã dệt nên cuộc gặp gỡ. Trong từng lời kinh, anh không còn tụng cho người khác hay oan gia hay những người đã làm anh tổn thương. Anh tụng như thể đang nói với chính mình. Những ai nghe được danh tự của Ngài, thấy được hình tượng của Ngài, hoặc lễ bái, cúng dường, tán thán, chiêm ngưỡng thì đều được lìa khổ. Câu ấy nay trở thành nhịp thở trong tâm anh. Đêm nọ, khi đang ngồi thiền sau thời kinh, Minh An chợt nghe trong tâm một tiếng gọi nhẹ, yếu và run rẩy. Anh nhắm mắt và lập tức trước mặt anh hiện lên hình ảnh Lý Bình, nhưng không còn là kẻ hãm hại, không còn là dáng đứng kênh kiệu khi còn sống. Bây giờ chỉ là một linh hồn co ro, gục xuống như đứa trẻ bị bỏ rơi. Giọng hắn run. Minh An, ta không còn nơi nào để đi. Minh An không nói gì, chỉ đứng yên, nhìn linh hồn ấy như nhìn một người từng quen, từng đau, từng hại, nhưng nay không còn bóng dáng quyền lực hay bóng tối nữa. Người còn oán ta không? Lý Bình hỏi, gần như van xin. Minh An lắc đầu. Ta chỉ tụng cho ngươi,
còn tự do hay đau khổ là do tâm ngươi tự chọn. Lý Bình bật khóc như trẻ thơ, hắn quỳ xuống, chạm trán lên nền sương mờ. Và đúng khoảnh khắc ấy, phía sau Minh An xuất hiện một luồng sáng từ bi vô hạn, một bóng hình mặc y đỏ, tay cầm tích trượng, đầu đội mũ báu. Địa Tạng Vương Bồ Tát đã hiện thân trong tâm thức của anh. Không phải để tha thứ cho ai, mà để chỉ đường. Ngài đặt tay lên đầu linh hồn Lý Bình. Một câu hứa nhẹ vang lên. Nương theo ánh sáng này, con sẽ không lạc nữa. Chỉ trong một nhịp cầu tay, bóng hình ấy tan dần thành từng đốm sáng nhỏ, rồi biến mất vào hư không. Minh An biết, một oán nghiệp lớn đã được hóa giải. Không phải bằng sự trả thù, không phải bằng sự quỳ gối, mà bằng từ tâm. 3 tuần sau, Minh An mơ thấy mình đứng giữa một cánh đồng hoa vàng rộng vô tận. Giữa cánh đồng ấy, một đứa bé trai chạy tới, chắp tay cúi đầu trước anh. Cảm ơn vì đã giúp con có thể trở lại làm người. Minh An nhận ra ánh mắt đứa trẻ. Là ánh mắt của Lý Bình, nhưng không còn hận thù, không còn dối trá, chỉ còn sự trong trẻo. Đứa trẻ nói tiếp. Con được tái sinh rồi, làm người lần nữa, hy vọng lần này con sẽ học được cách sống thiện. Minh An lặng người. Một tên đã gieo bao nghiệp ác, cuối cùng cũng được quay lại con đường của ánh sáng nhờ chính công đức mà Minh An đã hồi hướng. Và trong giấc mơ, một giọng nói trầm hùng vang lên. Kẻ oán ta, nếu ta mang tâm sân đáp lại, cả hai cùng rơi vào lưới khổ. Kẻ oán ta, nếu ta mang tâm từ hồi hướng, một người được cứu, một người được giải. Tin Minh An thay đổi lan khắp thị trấn. Người ta thấy anh không còn là chàng trai từng lúng túng với nỗi đau gia đình, cũng không còn là người đầy hoang mang trước những bóng tối nghiệp báo. Anh trở nên điềm tĩnh, sáng suốt, và đặc biệt, lời nói nào cũng chất chứa sự bình thản làm người khác an lòng. Có người hỏi, sao anh có thể tha thứ cho kẻ hại gia đình mình? Minh An lắc đầu. Tôi không tha thứ, tôi chỉ ngừng mang gông. Câu trả lời đó về sau được rất nhiều người trong thiền đường truyền lại như một bài học quý. Một buổi chiều cuối năm, Minh An quay lại ngọn đồi nơi lần đầu tiên anh gặp giấc mộng dẫn đường. Mặt trời đang lặn xuống phía xa, tạo thành dải vàng trải dài như con đường vô tận. Anh cúi đầu, chắp tay trước tượng Địa Tạng mà anh đã mang theo. Trong lòng anh vang lên 3 điều mà anh hiểu ra sau hành trình. 1. Không có oán thù nào là mãi mãi, chỉ có nghiệp chưa được hóa giải. 2. Không có kẻ ác thật sự, chỉ có người đang chìm trong vô minh. 3. Không có bóng tối nào thắng được ánh sáng, nếu trong lòng ta chịu thắp một ngọn đèn. Gió thổi nhẹ, mang theo mùi đất ấm. Minh An mỉm cười. Anh biết, hành trình của anh chưa kết thúc. Nghiệp đời còn đó. Nhưng ánh sáng Địa Tạng trong anh đã đủ lớn để soi bất kỳ bóng tối nào sắp đến. Kể từ ngày ấy, Minh An bắt đầu viết lại toàn bộ hành trình của mình như một món quà dành cho những ai vẫn còn bị oán hận đè nặng trong tim. Cuốn sách có tên Người tái sinh nhờ công đức Địa Tạng. Và điều kỳ lạ là bất kỳ ai đọc nó, dù chỉ một đoạn, đều cảm nhận được sự ấm áp kỳ lạ như có một luồng sáng từ bi đang dịu dàng chạm vào tâm họ. Bởi vì cuốn sách ấy không chỉ là câu chuyện. Nó là chứng nghiệm của một linh hồn được giải thoát. Một linh hồn đã từng lạc rồi trở về. Một linh hồn đã từng hại người rồi được tái sinh. Một linh hồn đã từng hận rồi biết thương. Một linh hồn đã từng xa rồi được Địa Tạng tiếp dẫn. Và như vậy, câu chuyện này không kết thúc. Nó chỉ vừa mới bắt đầu. Trong mỗi người đọc nó,